Ok, xin chào mọi người. Hôm nay Hoàng Huy sẽ tiếp tục hướng dẫn mọi người một cái phần nữa. Đó là hướng dẫn mọi người cách cài đặt và sử dụng phần mềm Zoom ở trong điện thoại và với hệ điều hành Android. Thì với hệ điều hành Android thì thì mọi người chúng ta chú ý này. Khi vào hệ điều hành Android muốn tải một phần mềm nào đó thì chúng ta sẽ chú ý đến phần CH Play này. Và đây chúng ta sẽ nhấn vào CH Play để chúng ta tìm cái phần mềm chúng ta cần tải, và ở đây chúng ta đó là phần mềm Zoom. Chúng ta đánh chữ Zoom và khi chúng ta nhập thì ngay dòng đầu tiên đây chúng ta nhìn thấy Zoom Cloud Meeting thì chúng ta sẽ nhấn vào đó, nhấn vào đây và chúng ta sẽ tiếp theo chúng ta có chữ cài đặt. Cài đặt, chúng ta sẽ nhấn vào cài đặt, và cài đặt này thì chúng ta sẽ chờ để máy điện thoại tải về. Tải về và cài đặt cái phần mềm Zoom này. Nhanh hay chậm do mạng của chúng ta và do máy của chúng ta, cho nên chúng ta chờ một chút. Ok, như vậy là máy của chúng ta đã cài đặt xong phần mềm Zoom ở trên máy. Thế chúng ta có thể ấn trực tiếp vào đây để chúng ta mở luôn. Đấy, ấn vào mở này để chúng ta mở luôn, hoặc chúng ta có thể thoát ra ngoài để chúng ta sẽ tìm thấy phần mềm Zoom ở trên điện thoại chúng ta. Và đây chúng ta có thể nhìn thấy phần mềm Zoom. Đây chính là biểu tượng phần mềm Zoom trên điện thoại. Đấy nó có hình cái camera đây. Và khi chúng ta vào để tham gia một lớp học hoặc để tạo một cái cuộc họp thì chúng ta sẽ nhấn vào phần mềm Zoom. Đấy. Nhấn vào đây chúng ta sẽ thấy là nó sẽ có là Start a meeting, Start or join a video meeting on the go. Thì ở đây chúng ta chú ý, đây dưới này chúng ta có 3 cái biểu tượng. Thứ nhất là join a meeting. Join meeting đây có nghĩa là chúng ta sẽ tham gia vào một cái cuộc họp nào đó. Đấy, một buổi trực tuyến nào đó. Sign up đây có nghĩa chúng ta để đăng ký một tài khoản. Sau này chúng ta nếu có tài khoản thì chúng ta sẽ đăng ký tài khoản chúng ta vào Zoom này, thì để chúng ta sẽ đăng nhập vào Zoom để khi chúng ta lên chúng ta có thể tạo một lớp học hoặc một cái buổi họp. Phần sign in có nghĩa là khi chúng ta đã đăng ký tài khoản rồi thì chúng ta sẽ sign in. Thế thì ở đây chúng ta thấy là chúng ta có thể join a meeting đấy khi chúng ta tham gia vào một cuộc họp, hoặc chúng ta có thể vào phần sign in. Đấy, trong phần sign in này chúng ta có thể thấy trên này là địa chỉ email và dưới này là mật khẩu, đấy là của chúng ta khi chúng ta đăng ký. Thì chúng ta chú ý cho tôi này, cái tài khoản, nếu chúng ta dùng tài khoản Google này, mỗi một buổi họp của chúng ta chỉ kéo dài trong 40 phút thôi, tối đa là 40 phút. Sau 40 phút thì phần mềm Zoom sẽ tự out ra, và lúc đó chúng ta lại phải đăng nhập lại và chúng ta sẽ tiếp tục vào Zoom để chúng ta họp tiếp. Thế thì vừa rồi trên cái mail của nhà trường ấy thì phòng giáo dục có yêu cầu là chúng ta rà soát cái tài khoản Microsoft 365 ấy. Đấy chính là lý do là phòng giáo dục muốn cấp cho các đồng chí, cho tất cả các mọi người là ở các trường, giáo viên ở các trường là một cái tài khoản của Microsoft. Tài khoản này thì sẽ giúp cho chúng ta tạo một cuộc họp với thời gian kéo dài hơn, có thể là thời gian kéo dài hơn rất là nhiều, và thời gian này chúng ta đặt đến 24 giờ, có nghĩa là chúng ta họp hết cả ngày. Thế với tài khoản này thì sau chắc là phòng giáo dục sẽ cung cấp cho chúng ta. Thế còn nếu với tài khoản Google thì chúng ta email ấy thì chúng ta chỉ kéo dài tối đa là 40 phút, sau đó chúng ta phải out và đăng nhập lại. Thì cái này nó cũng sẽ khá là bất tiện khi chúng ta đang giảng mà nó bị out ra, chúng ta vào lại thì các cái thành viên tham gia lại phải đăng nhập lại, và cái việc này nó sẽ dẫn đến việc là có người sẽ đăng nhập lại được, còn có người mạng yếu có thể không đăng nhập lại được. Đây là một cái bất tiện rất lớn khi chúng ta sử dụng tài khoản Google. Thế còn ở đây thì tôi sẽ hướng dẫn mọi người, đấy là tôi nói qua một chút về cái phần đăng nhập này. Thì sau này chúng ta nếu như các đồng chí có cái tài khoản Microsoft của phòng cung cấp về các trường ấy, mà nó có đuôi edu ấy,
thì mọi người sẽ đăng ký vào và sẽ có thể là sử dụng được thời gian dài hơn. Thế đây chúng ta sẽ quay lại. Đấy, quay lại cái phần tham gia lớp học. Đây tôi nói kỹ hơn về phần tham gia lớp học này để sau này các đồng chí có thể là tham gia các buổi họp của nhà trường. Đồng chí hiệu trưởng, khi đồng chí hiệu trưởng yêu cầu chúng ta tham gia buổi họp trực tuyến thì các đồng chí sẽ tham gia bằng cách như sau. Chúng ta sẽ nhấn vào cái biểu tượng Join a Meeting. Đấy. Join a Meeting này thì chúng ta sẽ nhập cái mã số, và mã số này là mã số mà sau là người chủ trì cuộc họp sẽ cung cấp cho chúng ta. Thì ở đây ví dụ tôi có một cái mã số đang hoạt động của tôi, đó là mã số 124035 233 035 và ở đây chúng ta nhìn thấy cái mã số ở dòng này, và ở đây chúng ta nhìn thấy dòng ở dưới này, đây là tên Oppo F7, đây chính là tên máy điện thoại của tôi. Thế thì khi chúng ta vào tham gia họp để cho người chủ trì người ta có thể biết là chúng ta là ai và đang tham gia họp thì chúng ta sẽ đánh tên của chúng ta vào. Ví dụ tôi có thể đánh là Huy, hoặc có thể Hoàng Văn Huy cũng được. Thế đây, nhưng đây tôi có thể, ví dụ đây tôi có Hoàng Văn Huy đánh thì để có thể phân biệt được. Đấy, tôi đánh đủ Hoàng Văn Huy, đánh vào. Chúng ta sẽ nhập, sau khi nhập tên xong chúng ta có dòng Join Meeting, chúng ta sẽ tham gia vào cuộc họp. Đấy. Khi chúng ta nhấn vào tham gia cuộc họp thì chúng ta sẽ chờ. Lúc này nó sẽ hiện lên cái bảng đó là Enter Password. Đấy. Please enter your meeting password. Cái password này là mật khẩu này cũng do cái người quản lý người ta sẽ cấp cho chúng ta. Đấy. Và lúc này tôi có mật khẩu và tôi sẽ nhập mật khẩu vào. Mật khẩu này và cái số ID này nó sẽ thay đổi theo từng cuộc họp nhé. Mọi người chú ý nhé. Cho nên là cái này chúng ta không quan tâm đến cái mật khẩu này nhiều lắm. Đấy, chúng ta nhập mật khẩu vào để cho nó tham gia cuộc họp. Đấy, lúc này chúng ta cứ ấn cho phép. Đấy, lúc này chúng ta sẽ nhìn thấy là nó đã hiện lên rồi. Thì ở đây chúng ta chú ý này, join with, dòng thứ nhất là join with video, có nghĩa là tham gia có hình ảnh, có video như tôi đang có ở đây. Và thứ hai là join without video, có nghĩa là tham gia mà không có video. Thì nếu như chúng ta nhấn vào dòng dưới này thì chúng ta sẽ không có cam. Đấy. Thì ở đây chúng ta thường là khi tham gia họp chúng ta để cái có cam này, chúng ta nhấn vào. Đấy, chúng ta nhấn vào và khi đó nó sẽ tham gia. Lúc này ở trên cái phòng chủ người ta sẽ biết là chúng ta đã vào họp. Và lúc này với những cái này chúng ta cứ ấn cho phép cho tôi. Và khi với máy điện thoại thì thường nó sẽ hiện lên cái biểu tượng này, đây cái dòng khung vuông màu trắng đây. Đấy, thì nếu có như thế này thì người chủ quản lý người quản lý cuộc họp ấy, người ta nói chúng ta không nghe được khi nó vẫn còn hiện cái hình tai nghe này. Vậy chúng ta muốn nghe được và chúng ta muốn nói được để cho người ta nghe ấy, thì chúng ta phải nhấn vào đây, nhấn vào cái bảng chữ màu trắng này. Chúng ta nhấn vào thì lúc này cái biểu tượng mic này nó sẽ đấy, nó sẽ hiện lên như thế này và lúc này mọi người sẽ nói được. Thế còn nếu như các mọi người trong cuộc họp thì để tránh ồn thì người quản lý người ta sẽ yêu cầu chúng ta là tắt mic đi, thì lúc đó chúng ta sẽ nhấn lại vào cái mic này, nhấn vào cái mic này thì lúc đó là nhấn nó sẽ có hình gạch chéo đây. Thì lúc này chúng ta nói thì người chủ